Cảnh Hứa Khải chăm sóc Đàm Tùng Vận khoảnh khắc khiến cả thế giới xúc động trong Em đẹp như ánh sao. Trong thế giới phim ảnh, có những cảnh quay được xây dựng bằng kỹ thuật, ánh sáng và kịch bản, nhưng cũng có những cảnh chỉ cần một ánh mắt, một cử chỉ rất nhỏ cũng đủ khiến hàng triệu trái tim rung động. Và trong bộ phim Giả tưởng Em đẹp như ánh sao, khoảnh khắc Hứa Khải chăm sóc Đàm Tùng Vận chính là một cảnh như vậy, một cảnh quay không chỉ đẹp mà còn chạm đến tận cùng cảm xúc của người xem. Phần 1, bối cảnh khi nhân vật đứng trước ranh giới mong manh. Trong phim, hai nhân vật không đến với nhau một cách dễ dàng. Họ đã trải qua hiểu lầm, xa cách và những tổn thương không thể nói thành lời. Đến phân cảnh này, Đàm Tùng Vận trong vai nữ chính rơi vào trạng thái kiệt sức. Không chỉ là thể chất, mà còn là tinh thần, cô gần như gục ngã, và đó là lúc Hứa Khải xuất hiện, không có lời tỏ tình, không có nhạc nền quá cao trào, chỉ là một căn phòng yên tĩnh, một ánh đèn dịu nhẹ, và hai con người. Hứa Khải không vội vàng, anh mở cửa, nhìn thấy cô nằm đó, không gọi tên, chỉ khẽ thở dài, một chi tiết rất nhỏ, nhưng chứa đựng rất nhiều cảm xúc. Anh tiến lại gần, ngồi xuống bên cạnh giường, không lay mạnh, không làm cô giật mình, chỉ nhẹ nhàng đặt tay lên trán cô, như sợ, chỉ cần một cử động mạnh thôi cũng có thể làm cô đau thêm. Điều khiến khán giả không thể rời mắt, chính là ánh mắt của anh, không phải ánh mắt của một người hùng, không phải ánh mắt kịch tính, mà là ánh mắt lo lắng, day dứt và đầy yêu thương, như thể anh đã chờ khoảnh khắc này rất lâu nhưng lại không muốn nó xảy ra. Phần 3, những hành động nhỏ nhưng khiến người xem bật khóc. Anh lấy khăn, nhẹ nhàng lau từng giọt mồ hôi trên trán cô, không vội, không qua loa, mỗi động tác đều chậm rãi như đang nâng niu điều gì rất quý giá. Khi cô khẽ cử động, anh lập tức nắm lấy tay cô, không siết chặt, chỉ vừa đủ, như một cách nói, anh ở đây. Anh thì thầm, đừng sợ, anh không đi đâu cả. Một câu nói đơn giản, nhưng trong bối cảnh đó, lại khiến người xem không kìm được nước mắt. Không cần hiệu ứng lớn, không cần lời thoại dài, chỉ là những hành động mà ai cũng có thể hiểu, vì nó chạm đến nỗi sợ sâu nhất của con người. Khi yếu đuối nhất, ai cũng muốn có một người ở bên, và trong khoảnh khắc đó, Hứa Khải đã trở thành người đó. Nhiều khán giả nhận ra ánh mắt đó không giống như đang diễn, mà giống như anh thật sự đang lo lắng cho cô. Sau khi tập phim phát sóng, cảnh này nhanh chóng lan truyền khắp mạng xã hội, những bình luận tiêu biểu, tôi đã khóc chỉ vì cách anh ấy lau mồ hôi cho cô ấy, không cần nói yêu, nhưng ai cũng thấy tình cảm đó. Đây không phải cảnh phim, đây là cảm xúc thật. Hàng triệu lượt xem, hàng nghìn bài phân tích và vô số video cắt ghép khoảnh khắc này. Tình yêu không phải lúc nào cũng là những lời nói lớn, những hành động hoành tráng, đôi khi nó chỉ là một cái chạm nhẹ, một ánh nhìn lo lắng, một câu nói rất khẽ. Và trong cảnh quay đó, Hứa Khải đã thể hiện điều đó một cách hoàn hảo. Kết, một cảnh quay nhưng là ký ức trong lòng khán giả. Cảnh chăm sóc của Hứa Khải dành cho Đàm Tùng Vận không phải là cảnh cao trào nhất, nhưng lại là cảnh đọng lại lâu nhất, bởi vì nó không chỉ là một phần của câu chuyện, mà là một cảm xúc rất thật, mà ai cũng từng mong muốn được trải qua, rằng trong lúc yếu đuối nhất, sẽ có một người nhẹ nhàng nắm tay bạn và nói, anh ở đây. Và có lẽ, chính điều đó, đã khiến cả thế giới không chỉ xúc động mà còn tin vào tình yêu hơn một chút. Sau khi cảnh chăm sóc trong Em đẹp như ánh sao lên sóng và gây báo, khán giả bắt đầu tò mò điều gì đã xảy ra phía sau máy quay, và khi những đoạn hậu trường được tiết lộ, mọi người mới nhận ra cảnh quay ấy không hoàn toàn là diễn. Không khí trước khi quay, sự tập trung tuyệt đối. Trước khi bắt đầu, trường quay rất yên tĩnh, không ai đùa giỡn, không tiếng cười. Đàm Tùng Vận nằm trên giường, chuẩn bị cho cảnh quay. Cô nhắm mắt, giữ trạng thái nhân vật, trong khi đó, Hứa Khải đứng ở một góc, không nói chuyện nhiều, chỉ lặng lẽ đọc lại kịch bản, nhưng điều đặc biệt là anh không chỉ đọc lời thoại, mà dường như đang chuẩn bị cảm xúc. Khoảnh khắc trước action, một sự quan tâm rất thật. Ngay trước khi đạo diễn hô bắt đầu, một chi tiết nhỏ đã được ghi lại. Hứa Khải bước đến, anh hỏi rất khẽ, em ổn không? Không phải theo kịch bản, không có trong lời thoại, chỉ là một câu hỏi rất đời thường. Đàm Tùng Vận khẽ gật đầu, cô cười nhẹ, em ổn, nhưng ánh mắt cô lúc đó đã mang theo cảm xúc của nhân vật. Khi máy quay chạy không còn là diễn nữa, đạo diễn hô action, mọi thứ bắt đầu, nhưng điều khiến ekip bất ngờ là Hứa Khải gần như không cần diễn. Cách anh bước vào phòng, cách anh ngồi xuống, cách anh chạm vào trán cô, không hề gượng gạo, không cần chỉnh sửa nhiều lần, như thể anh đã làm điều đó từ trước. Đạo diễn sau đó chia sẻ, có những khoảnh khắc chúng tôi không dám cắt, vì cảm xúc quá thật. Ánh mắt của Hứa Khải lúc đó không giống đang diễn, mà giống như anh thật sự đang lo cho cô. Khoảnh khắc ngoài kịch bản khi cảm xúc vượt khỏi giới hạn. Trong cảnh quay chính thức, có một chi tiết khiến khán giả đặc biệt xúc động. Anh khẽ siết tay cô,
Điều này không có trong kịch bản, đạo diễn không yêu cầu, nhưng anh vẫn làm một cách rất tự nhiên. Sau khi cảnh quay kết thúc, đạo diễn đã quyết định giữ lại khoảnh khắc đó, vì không thể tạo ra lần thứ hai. Khi đạo diễn hô cắt, thông thường diễn viên sẽ thoát khỏi nhân vật, nhưng lần này mọi thứ không diễn ra như vậy. Hứa Khải không đứng dậy ngay, anh vẫn ngồi bên giường, tay vẫn nắm tay cô, như thể chưa sẵn sàng rời khỏi khoảnh khắc đó. Cô mở mắt và không nói gì. Đàm Tùng Vận mở mắt, cô nhìn anh, không cười, không nói, chỉ là một ánh nhìn rất sâu. Không ai nói gì trong vài giây. Một thành viên ekip sau đó kể lại, chúng tôi không dám phá vỡ khoảnh khắc đó. Lời chia sẻ sau cảnh quay trong một buổi phỏng vấn sau đó, khi được hỏi về cảnh này, Hứa Khải nói có những cảnh bạn không cần diễn quá nhiều, chỉ cần đặt mình vào cảm xúc của người kia. Còn Đàm Tùng Vận chia sẻ, lúc đó tôi gần như quên mất máy quay đang ở đâu. Khán giả thường nghĩ rằng phim ảnh là giả, nhưng đôi khi chính những gì xảy ra phía sau máy quay lại là điều chân thật nhất. Cảnh Hứa Khải chăm sóc Đàm Tùng Vận không chỉ đẹp vì kịch bản, mà vì những cảm xúc không được viết ra, những hành động không được yêu cầu và những khoảnh khắc không thể diễn lại, bởi vì có những cảm xúc khi đã thật thì không cần phải diễn nữa. Cảnh bùng nổ cảm xúc khi họ không thể tiếp tục giấu trái tim mình. Sau đêm anh ở lại chăm sóc cô, sau những giọt nước mắt không lời, sau tất cả những khoảng lặng chưa từng được gọi tên, câu chuyện trong Em Đẹp Như Ánh Sao bước vào một khoảnh khắc không thể quay đầu. Sáng hôm sau, ánh nắng nhẹ chiếu qua cửa sổ, Đàm Tùng Vận tỉnh lại, cô mở mắt, mọi thứ còn hơi mơ hồ, nhưng điều đầu tiên cô nhìn thấy là Hứa Khải. Anh ngồi bên giường, đầu tựa nhẹ vào tay, như đã ngủ ở đó cả đêm. Khoảnh khắc nhận ra cô không gọi anh, chỉ lặng lẽ nhìn, ánh mắt dừng lại rất lâu, như thể đang cố hiểu tại sao anh vẫn ở đây. Anh khẽ cử động, mở mắt, thấy cô đã tỉnh, không vui mừng quá mức, không nói lời hoa mỹ, chỉ hỏi em đỡ hơn chưa? Một câu hỏi rất bình thường, nhưng chính sự bình thường đó lại khiến cô không thể giữ im lặng nữa. Cô ngồi dậy, nhìn anh, giọng không còn nhẹ nhàng như trước. Tại sao anh lại làm như vậy? Anh không hiểu ngay. Làm gì? Cô nhìn thẳng vào anh, ánh mắt bắt đầu rung động. Tại sao anh luôn xuất hiện đúng lúc? Tại sao anh quan tâm em như vậy, nhưng lại không nói gì? Căn phòng trở nên căng thẳng. Đây không còn là sự im lặng dễ chịu nữa, mà là sự thật đang bị kéo ra ánh sáng. Lần này, Hứa Khải không im lặng. Anh đứng dậy, tiến lại gần cô, không giữ khoảng cách như trước. Em muốn anh nói gì? Giọng anh trầm, nhưng rõ ràng. Cô nhìn anh, nước mắt bắt đầu rơi. Em muốn anh nói sự thật, không còn giữ gì nữa. Em không thể cứ giả vờ như không có gì xảy ra. Khi anh đối xử với em như vậy, anh có biết em đã cố gắng bao nhiêu để không nghĩ đến anh không? Từng câu nói như dồn nén từ rất lâu, không khí như ngưng lại. Và rồi Hứa Khải nói, anh cũng vậy, chỉ 3 chữ, nhưng đủ để phá vỡ tất cả. Anh bước thêm một bước, ánh mắt không rời khỏi cô. Anh đã cố không đến gần em, anh đã cố giữ khoảng cách, nhưng anh không làm được. Giọng anh không lớn, nhưng mỗi từ đều mang theo cảm xúc thật. Khi hai người đối diện với cảm xúc của mình, cô không nói gì nữa, chỉ đứng đó, nước mắt vẫn rơi. Anh đưa tay lên, không lau nước mắt như trước, mà giữ lấy khuôn mặt cô, nhẹ nhưng chắc chắn. Anh thích em, không vòng vo, không ẩn ý, chỉ là một câu nói thẳng thắn. Cô nhắm mắt lại, 1 giây, 2 giây, rồi khẽ nói, em biết không phải, em cũng thích anh, nhưng là một câu trả lời, đủ để hiểu. Anh kéo cô vào lòng, không mạnh, không vội, chỉ là một cái ôm. Đã chờ rất lâu, cô không phản kháng, ngược lại, cô ôm lại anh, như thể cuối cùng cũng tìm được nơi mình thuộc về. Khi tình yêu không còn là cảm xúc, mà là sự lựa chọn. Cảnh phim kết thúc không phải bằng lời thoại, mà bằng một cái ôm, không có nhạc quá lớn, không có hiệu ứng đặc biệt, nhưng lại khiến khán giả không thể quên, bởi vì đó không chỉ là khoảnh khắc họ thừa nhận tình cảm, mà là khoảnh khắc họ ngừng chạy trốn, ngừng giả vờ và chọn đối diện với trái tim mình. Có những tình yêu không bắt đầu bằng lời tỏ tình, nhưng khi đã nói ra thì không còn đường lui nữa.